như câu chuyện ba người đi đường bị mụ phù thủy lừa ăn bánh ít mà hóa thành ba con ngựa. Một trong ba con ngựa đã nhận ra ăn rơm mà thấy ngon là mình đã thành ngựa thật rồi, chứ không còn là người trong lốt ngựa nữa. Đâu có dễ để dẫu là ngựa mà vẫn giữ được lòng trung thủy, ý chí, hy vọng, tình cảm và tư chất của con người như vậy. Thế nhưng vào lúc trò chơi kết thúc, cô bé ngày nào đã lớn lên. Cô tạm biệt những người bạn, tiếng vọng để đi lấy chồng. Những tiếng vọng buồn đáp lời cô rằng